Khi bạn chuẩn bị vào một lệnh thì con số nào bạn thường gõ vào ô volume 0.1, 0.5 hay là một lot? Và bạn chọn con số đó dựa trên cảm tính hay dựa trên công thức chính xác? Nhiều trader mới bước vào thị trường thường xem lot size chỉ đơn giản là khối lượng giao dịch, nhưng thực sự nó chính là nút bấm quyết định bạn sẽ mất bao nhiêu tiền nếu như mà phân tích sai và sẽ kiếm được bao nhiêu tiền nếu như mà phân tích đúng. Trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không chỉ định nghĩa ở khái niệm lot là gì, mà còn quan trọng hơn thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cách tính toán lot size một cách chuyên nghiệp nhất. Khi nắm được điều này thì bạn sẽ biến mỗi lệnh giao dịch trở thành một quyết định quản lý rủi ro có chủ đích thay vì chỉ một lần đặt cược và bảo hiểm. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Trong thị trường tài chính thì lot là đơn vị chuẩn để đo khối lượng giao dịch. Thay vì nói tôi mua 100.000 euro thì chúng ta chỉ cần nói tôi mua một lot euro trên USD. Thì có 3 loại lot cơ bản mà chúng ta cần phải nắm. Đầu tiên là standard lot, tương đương với 100.000 đơn vị tiền tệ cơ sở. Với hầu hết các cặp XXX trên USD thì một pip dịch chuyển tương ứng với 10 USD. Đây chính là khối lượng mà các tổ chức và quỹ thường hay dùng vì vốn của họ đủ lớn. Thứ hai là mini lot, tương đương với 10.000 đơn vị. Ở mức này thì một pip sẽ bằng 1 đô. Đây chính là lựa chọn phổ biến của nhiều trader cá nhân, cân bằng giữa lợi nhuận và rủi ro. Và cuối cùng là micro lot 0.01, tương đương với 1.000 đơn vị. Mỗi pip chỉ khoảng 0.1 USD. Với micro lot thì bạn có thể tập thực chiến và kiểm chứng phương pháp mà không lo mất quá lớn. Đặc biệt thì Xnet còn cung cấp thêm cho chúng ta là lot sen. Nó nằm ở trong tài khoản sen. Ở đó thì một lot sen sẽ bằng một micro lot. Điều này giúp trader mới có thể trải nghiệm thị trường thật, rủi ro cực nhỏ, phù hợp để xây dựng sự tự tin và kỷ luật trước khi mà tăng khối lượng. Điểm mấu chốt cần nhớ rằng lot càng lớn thì biến động tài khoản càng mạnh, lot càng nhỏ rủi ro càng được kiểm soát. Đây chính là lý do lot size trở thành nút điều chỉnh an toàn cho mỗi trader. Trader mới thường chọn lot theo cảm tính, thấy thị trường có vẻ chắc chắn thì sẽ vào một lot, phân vân thì vào 0.1, nhưng tư duy chuyên nghiệp thì hoàn toàn khác. Lot size không được chọn ngẫu nhiên mà nó là kết quả của một phép tính rủi ro. 3 yếu tố sẽ cần cân nhắc là số dư tài khoản, quy mô vốn mà bạn có, phần trăm rủi ro chấp nhận được, là mức mà bạn sẵn sàng mất trong một lệnh. Thông thường trader chuyên nghiệp chỉ để rủi ro từ 1 đến 2% vốn. Và cuối cùng là khoảng cách dừng lỗ, khoảng cách từ điểm vào lệnh đến mức bạn cắt lỗ nếu thị trường đi ngược. Và chung quy lại thì chúng ta sẽ có 3 bước. Bước 1 là xác định số tiền rủi ro tối đa. Giả sử tài khoản của bạn là 5.000 euro thì bạn chọn rủi ro 1% mỗi lệnh, nghĩa là số tiền rủi ro cho một giao dịch của bạn là 50 USD. Bước thứ hai là xác định khoảng cách dừng lỗ. Phân tích kỹ thuật cho thấy mức dừng lỗ khoảng tầm 25 pip là hợp lý nhất. Và bước cuối cùng là tính lot size phù hợp. Và 3 bước này chính là công thức giúp bạn trả lời dứt khoát nên vào bao nhiêu lot để thị trường nếu như đi ngược thì bạn vẫn giữ được vốn trong phạm vi an toàn nhất. Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn các cái công cụ mà Xnet hỗ trợ để giúp chúng ta tính toán trước khi mà vào lệnh nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đăng nhập vào nền tảng của Xnet trên trang web chính của nó nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ nhấn vào ở tài nguyên. Rồi ở đây thì nó sẽ có này công cụ phân tích là giúp các bạn phân tích các mà lệnh bán mua. Thứ hai là lịch kinh tế, giúp các bạn theo dõi được tình hình kinh tế này, các tin tức sắp tới. Thứ ba là máy tính tài chính. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ dùng máy tính tài chính để mà tính toán ha. Ở đây thì nó sẽ phân bổ ra cho các bạn là có các sản phẩm như là ngoại hối, hàng hóa, cổ phiếu, chỉ số và tiền điện tử. Rồi ở đây thì mình đang ở ngoại hối ha. Mình ví dụ nha, bây giờ thì mình sẽ chuyển sang là tính bằng hàng hóa đi. Đầu tiên là các bạn sẽ chọn cho mình là loại tài khoản. Là tài khoản nào? Bởi vì mỗi loại tài khoản nó sẽ có một cái mức phí khác nhau và các điều kiện khác nhau. Ở đây thì mình để mặc định là standard. Sau đó là chọn đồng tiền. Mình để USD ha. Và công cụ có nghĩa là sản phẩm ấy thì chúng ta tùy chỉnh cái công cụ. Ở đây thì mình sẽ để là XAUUSD và đồng 7 thì mình sẽ chọn đồng 7 mặc định của nó là 1/200 luôn ha. Và ở đây thì mình sẽ nhập số lot. Ví dụ mình sẽ đi 0.05. Sau đó thì chúng ta bấm tính thì lúc này nó sẽ hiện cho các bạn ra là ký quỹ, chi phí trên lệnh là phí submit, thứ ba là hoa hồng, phí qua đêm nếu như mà chúng ta giữ lệnh. Ở đây ký quỹ
là chúng ta sẽ mất 97 đô. Cái con số này thì giúp các bạn biết được nếu như vào một cái lệnh này thì ví dụ số vốn của bạn là 500 đô đi, thì các bạn sẽ mất bao nhiêu tiền để ký quỹ và chúng ta sẽ còn bao nhiêu tiền còn lại để mà chịu giá. Thứ hai là chi phí trên lệnh, là phí Robit, là cái điểm mà mình vào lệnh đấy. Và ngoài ra khi mà chúng ta giữ cái lệnh này mà nếu như mà lệnh bán mà qua đêm thì chúng ta sẽ không mất phí này. Nhưng mà ngược lại nếu như mà lệnh mua qua đêm thì chúng ta sẽ mất 2.40 đô nhé. Đây, ngoài ra thì các bạn để tính lot size phù hợp với lại cái số vốn của mình ấy, nếu như trader nào chưa biết thì chúng ta có thể dùng thêm một cái công cụ là công cụ tính lot của Medilo. Ở đây thì chúng ta sẽ chọn theo các cái thông số nó cần nhé. Đầu tiên là số tiền trong tài khoản, ví dụ mình muốn đầu tư 1.000 đô thì mình sẽ để là 1.000 đô. Sau đó là rủi ro mỗi lệnh theo phần trăm tài khoản của bạn. Cái này thì sẽ tùy thuộc vào chiến lược và mức độ rủi ro mà các bạn mong muốn. Mình thì sẽ thường dùng ở mức từ 1 đến 2% thôi, nên mình giữ nguyên là 2% ha. Ở đây sẽ là số bip dừng lỗ, stop loss. Ví dụ các bạn muốn dừng lỗ bao nhiêu bip thì chúng ta sẽ nhấn vào đây. Và cuối cùng là chọn các cái cặp tiền tệ mà chúng ta giao dịch. Tương tự ở đây thì mình sẽ chọn vào XAUUSD ha. Rồi. Và lúc này thì nó sẽ cho chúng ta cái con số mà vào lệnh, số lốt vào lệnh tốt nhất có thể là 0,666. Thế lúc này khi mà trade một lệnh thì chúng ta có thể vào 0,6. Đây là một con số mà an toàn. Đấy, công cụ tính của nó thì rất là đơn giản thôi. Nếu như bạn nào chưa biết cách mà tính lốt cho tài khoản của mình thì có thể vào đây ha. Và khi mà các bạn đã biết rồi và muốn xem thêm nếu như vào lệnh thì chúng ta sẽ mất bao nhiêu tiền ký quỹ trên tài khoản của Xnet và loại tài khoản nào sẽ mất bao nhiêu phí ký quỹ này, phí hoa hồng này, thì chúng ta sẽ tính toán trên cái công cụ này của Xnet. Và trên đây là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Điều quan trọng nhất là chúng ta cần nhớ lot size chính là công cụ quản lý rủi ro, không phải là con số ngẫu nhiên. Khi mà bạn xác định rủi ro tính lot size thì bạn đã đặt mình vào vị thế của một nhà quản lý quỹ chuyên nghiệp, người luôn biết trước mình sẽ mất bao nhiêu và luôn giữ kỷ luật dù thị trường có biến động như thế nào. Hãy bỏ thói quen chọn lốt theo cảm tính và bắt đầu từ hôm nay, hãy biến mỗi lệnh giao dịch trở thành một quyết định quản lý vốn thông minh. Bởi cuối cùng thì giao dịch thành công không phải là ai thắng lớn nhanh nhất, mà là ai còn trụ được lại trong thị trường này lâu nhất.